Ai rồi cũng sẽ ốm đau và phải vào bệnh viện. Nếu không phải bạn thì là người thân của bạn. Nếu không phải bệnh viện công thì là bệnh viện tư. Bệnh viện là một sáng kiến nhân đạo của phương Tây. Bệnh viện đầu tiên tại Việt Nam do người Pháp mở vào năm 1861, đó là Bệnh viện Chợ Quán tại Sài Gòn, tức Bệnh viện nhiệt đới ngày nay. Bệnh viện và hệ thống y tế của Việt Nam được hình thành ra sao? Người dân ngày xưa được khám chữa bệnh như thế nào? Vì sao bảo hiểm y tế ra đời? Chất lượng khám chữa bệnh ra sao? Y tế dưới thời Pháp, khởi đầu của bệnh viện. Vào đầu thập niên 1940, Việt Nam chỉ có 47 bệnh viện, 9 nhà bảo sanh với 4.000 giường cho 18 triệu dân số. Hầu hết các bệnh viện tập trung ở thành thị. Việt Nam chỉ có một trường đào tạo y dược và 4 viện Pasteur dùng chung với Campuchia và Thái Lan. Tỷ lệ bác sĩ lúc này là 1 trên 180.000 dân. Tình trạng y tế công cộng cực kỳ tồi tệ, rất ít người đun sôi nước để uống, khu vực tắm rửa là ao tù, nước đọng, nguồn sản sinh ra muỗi truyền bệnh sốt rét. Không có hệ thống xử lý chất thải, phân tươi của con người và súc vật được bón trực tiếp cho cây trồng. Tỷ lệ tử vong ở người lớn và trẻ em cao hơn hầu hết các nước. Các bệnh phổ biến là sốt rét, sốt xuất huyết, bệnh lao, đau mắt hột, ký sinh trùng đường ruột, bệnh ngoài da cộng với tình trạng suy dinh dưỡng, tiêu chảy phổ biến làm suy giảm sức khỏe. Các bệnh như dịch hạch, đậu mùa, thương hàn, bệnh phong, bại liệt, số phát ban được coi là dịch bệnh nguy hiểm. Thống kê cho biết, tuổi thọ trung bình vào năm 1936 chỉ là 34. Trong 1.000 trẻ em sinh ra thì có từ 300 đến 400 trẻ tử vong. Đó là hệ thống y tế đầu tiên của Việt Nam. Hệ thống này bắt đầu có những thay đổi lớn từ sau năm 1954, tức là sau chiến tranh Đông Dương, sau khi Việt Nam bị chia thành hai đất nước, hai hệ thống y tế khác nhau được hình thành. Miền Bắc, y tế bao trùm. Phong trào kháng chiến chống Pháp của Hồ Chí Minh đã thu hút được nhiều thành phần tham gia, trong đó có các y bác sĩ. Những người này rời bỏ thành thị để gia nhập lực lượng kháng chiến tại các vùng nông thôn. Miền Bắc bắt đầu xây dựng một hệ thống y tế của riêng mình. Trường y được thành lập trong rừng, nhiều phân khoa được thiết lập để đào tạo nhân viên y tế. Ngoài phục vụ chiến tranh, công việc chủ yếu của miền Bắc lúc này là sản xuất và phân phối vaccine phòng dịch tả, đậu mùa và thương hàn, nhất là tuyên truyền về các vấn đề vệ sinh ở khu vực nông thôn. Sau chiến tranh Đông Dương, từ một hệ thống y tế còn mới và yếu kém, miền Bắc đã dành ưu tiên để thiết lập một hệ thống y tế rộng rãi. Hồ Chí Minh đã ra tuyên ngôn về việc xây dựng một hệ thống y tế dân tộc, khoa học và đại chúng. Một bài báo năm 1972 cho biết miền Bắc có đến 6.000 trạm y tế, chủ yếu là dùng để hộ sinh và trồng các cây thuốc chữa bệnh, 300 bệnh viện cấp huyện và 350 bệnh viện cấp tỉnh. Mỗi năm, miền Bắc đào tạo được 400 bác sĩ. Miền Nam, y tế phát triển chậm. Khác với hệ thống y tế được cho là hiệu quả, bao trùm của miền Bắc, miền Nam có hệ thống y tế phát triển chậm, tập trung cho chiến tranh. Năm 1965, Việt Nam Cộng Hòa chỉ có khoảng 900 bác sĩ, khoảng 2/3 trong số này phục vụ trong quân đội, còn lại 280 bác sĩ phục vụ cho 14,5 triệu dân. Mỗi năm có khoảng 300 sinh viên đậu vào y khoa nhưng chỉ 50 người tốt nghiệp bác sĩ, ước tính miền Nam chỉ dành khoảng 1% ngân sách cho y tế. Hầu hết dân nghèo nông thôn và thành thị vẫn ưa điều trị bằng thuốc Bắc, thuốc Nam, châm cứu, giác hơi và các phương pháp chữa trị dân gian khác. Việt Cộng lúc này cũng tuyên truyền rằng thuốc Tây của Mỹ sẽ khiến người dân chết dần chết mòn trong 3 năm. Năm 1972, số lượng bác sĩ của miền Nam đã tăng lên 2.000 người, đến 80% phục vụ trong quân đội, còn lại 400 bác sĩ phục vụ trong các bệnh viện công. Số lượng bác sĩ tốt nghiệp cùng năm tăng lên 216 người. Bộ Y tế Việt Nam Cộng Hòa có khoảng 62 bệnh viện, mỗi bệnh viện tỉnh có tối đa là 3 bác sĩ điều trị. Miền Nam lúc này cũng đã có một số bệnh viện tư nhân. Tình trạng y tế của miền Nam lúc này có đôi nét gần giống như tình trạng gần đây của Việt Nam. Quá tải số giường bệnh, 2 hay 3 bệnh nhân phải nằm chung giường hay nằm tràn ra hành lang. Tuy việc khám chữa bệnh là miễn phí ở bệnh viện công, nhưng người bệnh phải bồi dưỡng tiền cho bác sĩ, y tá để được chú ý đến. Chính quyền trả lương trung bình cho bác sĩ là 80 đô la, y tá là 24 đô la một tháng. Lương của cảnh sát vào lúc này là 43 đô la một tháng. Các bác sĩ thường chọn hành nghề ở thành thị, nhất là tại khu vực Sài Gòn, vì có thể mở phòng khám tư để kiếm tiền.
Tình trạng y tế của miền Nam thêm phần khó khăn khi Mỹ cắt giảm viện trợ y tế cho Việt Nam từ 25 triệu đô la vào năm 1968 còn 9 triệu đô la vào năm 1972, đồng thời rút các bác sĩ trở về Mỹ. Năm 1974, tỷ lệ bác sĩ tại Việt Nam Cộng Hòa là 1 trên 8.000 người. Vào lúc này, Mỹ được cho rằng sẽ giúp miền Nam xây dựng một hệ thống y tế tốt hơn. Tuy nhiên, điều này đã không xảy ra vì một năm sau, miền Bắc đánh chiếm thành công miền Nam. Sau năm 1975, y tế xã hội chủ nghĩa sớm thất bại. Sau năm 1975, hệ thống y tế xã hội chủ nghĩa của miền Bắc được áp dụng trên cả nước. Người dân không cần phải trả tiền khám chữa bệnh, chi phí thuốc men do người sử dụng lao động hoặc hợp tác xã chi trả. Người bệnh chỉ cần tự túc chi phí ăn uống khi nằm viện. Bác sĩ mới ra trường sẽ được trả lương 25 đô la một tháng, cao hơn khoảng 5 đô la so với lương trung bình của công nhân và có thể lên đến 40 đô la đối với người có 5 năm kinh nghiệm. Chính quyền đặt mục tiêu rằng đến năm 1987, Việt Nam sẽ mở rộng hệ thống y tế đến toàn bộ khu vực nông thôn. Tuy nhiên, cũng như bao ngành khác, nền kinh tế xã hội chủ nghĩa nhanh chóng sụp đổ do khối xã hội chủ nghĩa sụp đổ. Việt Nam không có tiền để nhập thuốc và thiết bị y tế, nền công nghiệp nội tại lúc này không đủ sức để sản xuất vật tư y tế. Vào cuối thập niên 1980, nhà nước đưa kinh tế tư nhân trở lại, chính quyền bắt người dân gánh lấy một phần chi phí cho các dịch vụ công, vốn hoàn toàn miễn phí trước đó ở miền Bắc và miền Nam. Y tế cũng tương tự như giáo dục, người dân phải tự chi trả một phần tiền khám chữa bệnh và thuốc men. Y tế tư nhân được phép hoạt động, vừa giảm tải vừa cắt bớt nhân lực y bác sĩ nhằm giảm chi phí cho các bệnh viện công. Các hãng dược phẩm tư nhân cũng được phép hoạt động, từ 250 loại thuốc cơ bản và thiết yếu do Bộ Y tế quy định. Giờ đây, có hàng nghìn loại thuốc trên thị trường, một số chúng không có công dụng chữa trị. Người già, trẻ em, người nghèo ngày càng khó khăn trong việc khám chữa bệnh vì phải tự túc chi phí. Trong khi đó, người giàu có cơ hội chữa trị tốt hơn tại các bệnh viện tư. Để giải quyết vấn đề bất bình đẳng, năm 1992, Việt Nam phát hành bảo hiểm y tế. Nguồn thu của bệnh viện lúc này đến từ 3 nguồn. 1. Tài trợ của nhà nước. 2. Tiền túi của người bệnh. 3. Chi trả của bảo hiểm y tế. Bảo hiểm y tế. Từ năm 1986 đến năm 1990, Bộ Y tế cho biết ngân sách nhà nước chỉ đáp ứng 40% chi phí cơ bản của hệ thống y tế, phần còn lại phụ thuộc vào tiền túi của bệnh nhân, bán thuốc, vật tư y tế. Năm 2005, ngân sách nhà nước chi trả 42% chi phí cơ bản của hệ thống y tế, 36% đến từ tiền túi của người bệnh, 16% đến từ bảo hiểm y tế và 6% đến từ các nguồn khác. Vì doanh thu phần lớn đến từ người bệnh và bảo hiểm y tế, theo nghiên cứu năm 2014, các bệnh viện đã tìm cách tăng doanh thu bằng nhiều cách khác nhau. Yêu cầu người bệnh thực hiện nhiều xét nghiệm hơn, kê nhiều thuốc hơn cho bệnh nhân, các thuốc này không cần thiết, vô hại nhưng cũng có một số khác có hại như kê kháng sinh dài hạn. Yêu cầu bệnh nhân phải ở lại điều trị nội trú dù không thực sự cần thiết, giữ bệnh nhân điều trị nội trú lâu hơn mức cần thiết. Việc này đã gây gánh nặng chi phí lên người bệnh và bảo hiểm y tế. Năm 2009, bảo hiểm y tế thâm hụt khoảng 100 triệu đô. Bảo hiểm y tế bắt đầu tăng chi phí đóng bảo hiểm và số lượng người đóng. Năm 2009, phí bảo hiểm y tế đã tăng từ 3% tiền lương lên 4,5% và từ năm 2025 sẽ áp dụng chính thức mức 6%. Đồng thời, cả chế độ tự nguyện và bắt buộc mua bảo hiểm y tế ngày càng được mở rộng. Từ 5% dân số tham gia bảo hiểm y tế vào năm 1993 tăng hơn 60% vào năm 2013. Năm 2014, chính phủ loại bỏ chế độ bảo hiểm y tế tự nguyện, bảo hiểm y tế được áp dụng cho tất cả các hộ gia đình. Đến năm 2016, tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế toàn dân là 82% và hơn 93% vào năm 2023. Tuy nhiên, số lượng có đi đôi với chất lượng. Cải cách bảo hiểm y tế làm chưa đến nơi. Luật bảo hiểm y tế vừa được Quốc hội sửa đổi, bổ sung một số điều khoản, tuy nhiên những vấn đề lớn có ý nghĩa đối với người dân đã bị bỏ qua. Hiện nay, các bệnh viện đối diện với vấn đề thiếu thuốc, thiếu vật tư y tế, người bệnh phải tự mua ngoài. Nhưng dự thảo chỉ quy định bảo hiểm sẽ chi trả nếu cơ sở khám chữa bệnh tự điều chuyển thuốc, vật tư y tế từ cơ sở khác đến đúng theo quy định. Còn nếu người bệnh được bác sĩ chỉ định và tự mua ngoài, thì người bệnh phải tự chịu.
Vấn đề lớn khác là thời gian chờ để được khám, chữa trị theo bảo hiểm y tế quá lâu. Người bệnh phải dành cả buổi hoặc cả ngày để hoàn tất quy trình khám bệnh bằng bảo hiểm y tế. Một số trường hợp sau khi chờ đợi còn không nhận được thuốc do bệnh viện thiếu thuốc. Những bệnh nhân cần phẫu thuật theo diện bảo hiểm có khi phải chờ đợi hàng tháng trời vì bệnh viện quá tải, thiếu vật tư y tế, vân vân. Quá tải tại bệnh viện công không phải là vấn đề của riêng Việt Nam. Tại Chile, từ những năm 2000, nước này đã cho ra đời sáng kiến giảm thời gian chờ đợi khi điều trị bằng bảo hiểm bằng cách sử dụng thuật toán. Theo đó, chính quyền quy định thời gian chờ tối đa giữa chẩn đoán và điều trị cho 85 loại bệnh phổ biến. Nếu quá thời gian này, người bệnh sẽ được chuyển đến các bệnh viện khác, thường là bệnh viện tư, để điều trị và được bảo hiểm thanh toán. Bảo hiểm y tế của chính quyền sắp tiến tới mức độ bao phủ toàn dân. Điều này cũng có nghĩa là sắp tới đây, toàn dân cùng trải nghiệm chung sự rắc rối, phiền hà, mệt mỏi khi khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế. Cảm ơn bạn đã xem video của Luật Khoa. Hãy bấm theo dõi kênh YouTube của Luật Khoa để xem những video mới nhất. Bạn cũng có thể đăng ký thành viên miễn phí tại đường link trên màn hình để đọc những bài viết mới nhất của Luật Khoa về rất là nhiều các chủ đề khác nhau qua email. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp.